Xin chào, Tít Garden hôm nay sẽ giới thiệu với các bạn một loại quả rất là phổ biến. Đó là quả bòn bon. Bòn bon còn gọi là dâu da đất hay lòn bon là loài cây ăn quả nhiệt đới thuộc họ xoan. Bản địa bòn bon là bán đảo Mã Lai, nhưng nay cây này phổ biến trồng khắp vùng Đông Nam Á và Nam Á. Cây bòn bon là dạng cây trung bình, cao khoảng 10 đến 15 mét. Đây là hình ảnh về vườn bòn bon đến độ thu hoạch, quả sum xuê từ gốc đến ngọn. Những người làm vườn đang dùng kéo để cắt xuống từng chùm quả bòn bon chín già. Bòn bon có hình tròn, vỏ dẻo, phần thịt có màu trắng đục, bên trong có khoảng 5 đến 6 múi. Quả bòn bon có chứa rất nhiều vitamin và khoáng chất có lợi cho sức khỏe con người. Bòn bon có vị hơi chua, khi chín thì ngọt hơn. Công dụng của quả bòn bon với sức khỏe thì chất chống oxy hóa cực tốt cho cơ thể. Trong bòn bon có chứa carotin có tác dụng chống oxy hóa cực tốt. Chất này giúp ngăn ngừa sự hình thành của tế bào xấu có hại, duy trì các tế bào có lợi cho cơ thể, ngăn ngừa lão hóa. Vitamin C trong quả bòn bon bảo vệ các tế bào quan trọng trong cơ thể khỏi các tác nhân gây hại, từ đó giúp ngăn ngừa lão hóa sớm, có lợi cho nướu và răng, góp phần giúp nướu tăng thêm chắc khỏe. Ngoài ra, phosphor có trong quả bòn bon sẽ giúp bảo vệ men răng hiệu quả. Quả bòn bon ngăn ngừa bệnh tim mạch. Vitamin B có trong quả bòn bon sẽ giúp ngăn ngừa các bệnh về tim mạch. Quả bòn bon còn tham gia vào quá trình sản xuất hồng cầu, giúp gia tăng lượng hồng cầu trong máu. Quả bòn bon làm đẹp da vì có chứa vitamin E, rất tốt cho làn da. Quả bòn bon còn ngăn ngừa táo bón do hàm lượng chất xơ trong quả bòn bon rất là cao, giúp ngăn ngừa táo bón, có lợi cho hệ tiêu hóa. Vitamin B trong bòn bon giúp làm giảm lượng cholesterol xấu, gây hại cho cơ thể, ngăn ngừa các bệnh tim mạch, sói mật. Quả bòn bon rất là nhiều tác dụng tốt cho cơ thể con người. Cảm ơn các bạn đã chú ý lắng nghe. Hãy đăng ký kênh để theo dõi những video mới nhất nhé. Xin chào.